Hello hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc hoa tiết. Trong này nó có một cái nguyên liệu hơi lạ, đó là keo sữa. Keo sữa này mục đích của nó là tí nữa mình sẽ dùng để mà cố định lại cái cánh hoa tiết để cho nó cứng cáp hơn. Đầu tiên các bạn gầy giúp mình một vòng tròn ma thuật. Đây, thế này là chúng ta đã gầy được một vòng tròn ma thuật. Tiếp tục lên 6 bính. 2 3 4 5 6. Sau khi lên 6 bính, các bạn tiến hành cái sợi dây bính này chúng ta sẽ tính là một mũi kép đôi. Vì vậy mà các bạn thực hiện gầy vào vòng tròn ma thuật này giúp mình 7 mũi kép đôi nữa. Cách thực hiện mũi kép đôi như sau: quấn 2 vòng lên trên kim, sau đó đưa kim vào vòng tròn ma thuật. Trên kim hiện tại bây giờ đã có 4 vòng lên. Các bạn thực hiện lấy lên qua 2 vòng lần lượt như sau. Lấy lên qua 2 vòng, tiếp tục lấy lên qua 2 vòng và tiếp tục lấy lên qua 2 vòng. Tổng cộng chúng ta sẽ có 3 lần lấy lên như vậy. Tiếp theo các bạn thực hiện lên 2 bính, sau đó chúng ta lại thực hiện một mũi kép đôi vào vòng tròn ma thuật. Tiếp tục lên 2 bính, thực hiện tương tự. Lên 2 bính, một mũi kép đôi, lên 2 bính, một mũi kép đôi, tiếp tục thực hiện tương tự, lên 2 bính và thực hiện một mũi kép đôi. Đây, như mình nói lúc nãy là chúng ta sẽ thực hiện tổng là 8 mũi kép đôi, và mình đã tính cái mũi bính lúc nãy là một mũi kép đôi, cho nên mình sẽ thực hiện 7 mũi kép đôi nữa. Mình rút cái dây này khép lại vòng tròn. Khi nãy chúng ta gài lên 6 bính và một mũi kép đôi thì chúng ta tính tương đương với 4 bính. Chúng ta sẽ sử dụng mũi trượt để khép lại vòng tròn này. Tiếp tục lên 2 bính và chúng ta đưa kim vào cái chân mũi này cách từ cái mũi này bạn chừa ra 2 mũi, và chúng ta đưa kim vào nửa ngòi của cái bính này như thế này, một mũi, 2 mũi, bắt đầu từ mũi thứ 3 này các bạn thực hiện một mũi trượt để khép lại vòng. Đây, ta sử dụng cái bính mà lúc nãy chúng ta lên như lúc đầu á để tính thành một mũi kép đôi, thì cái vòng tròn nó sẽ cân đối như thế này. Để thực hiện hàng số 2, các bạn lên giúp mình 4 bính, 1 2 3 4. Tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện một cụm gồm 3 mũi kép đôi, lên 2 bính và tiếp tục 3 mũi kép đôi vào cùng một chân. Mình nhắc lại là các bạn thực hiện 3 mũi kép đôi, 2 bính, tiếp theo là 3 mũi kép đôi vào cùng một chân. Chúng ta sẽ thực hiện vào cùng một chân. Một mũi đây, một mũi mình
chúng ta tính luôn cái mũi này sẽ là một mũi kép đôi, cho nên chúng ta thực hiện được 2 mũi. Tiếp tục là mũi thứ ba. Sau khi thực hiện được 3 mũi, các bạn tiến hành lên 2 bính. Thực hiện tiếp tục 3 mũi nữa cũng vào trong một chân đó. Mũi cuối cùng. Sau khi thực hiện được một cụm như thế này, các bạn tiến hành lên 2 bính. Chúng ta sẽ bỏ cái chân này và thực hiện vào chân kế tiếp. Chúng ta lên 2 bính, bỏ một chân, thực hiện vào chân kế tiếp một cụm gồm 3 mũi kép đôi, 2 bính và 3 mũi kép đôi. Một mũi kép đôi, 2 mũi kép đôi, 3 mũi kép đôi. Sau khi thực hiện được 3 mũi kép đôi, tiến hành lên 2 bính. Tiếp tục thực hiện 3 mũi kép đôi vào cùng một chân. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được cụm thứ hai. Tiếp tục lên 2 bính, bỏ qua cái chân này, tiếp tục móc vào chân tiếp theo. Tương tự 3 mũi kép đôi, 2 bính và 3 mũi kép đôi. Hai mũi, 3 mũi, lên 2 bính, tiếp tục thực hiện 3 mũi kép đôi vào cùng chân. Lên 2 bính, bỏ qua một ô, chúng ta sẽ móc vào ô tiếp theo. Tập lên 2 bính, thực hiện 3 mũi kép đôi vào cùng chân. Chúng ta tiến hành lên 2 bính và sau đó kết hàng. Ở hàng này các bạn thực hiện là một ô, chúng ta bỏ một ô, thực hiện tiếp tục ô, lặp lại tương tự đến cuối cùng. Thì cái ô này là cái ô bỏ, chúng ta sẽ kết mũi vào cái hàng này. Chúng ta sẽ đưa kim vào cái nửa cạnh ngòi của cái hàng bính này nè. Hàng bính mà lúc đầu chúng ta lên nhé, thực hiện một mũi trượt để kết lại hàng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được hàng số 2. Hàng số 3 cũng là hàng cuối cùng. Các bạn tiến hành giúp mình một cụm gồm 2 mũi trượt, 1 mũi trượt, 2 mũi trượt. Sẽ đến cái chân này sẽ là cái chân chúng ta móc hoa văn. Các bạn tiếp tục thực hiện 1 mũi trượt vào cái chân này. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành lên 5 bính. 5 bính, vòng lại, thực hiện 1 mũi trượt. Tiếp tục lên 6 bính. Vòng vào đúng cái chân đó, thực hiện 1 mũi trượt. Tiếp tục lên 10 bính,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúng ta vẫn tiếp tục cùng cái chân đó thực hiện một mũi trượt. Tiếp tục thực hiện lên 6 bính. Trượt vào cùng một chân. Và cuối cùng chúng ta lên 5 bính. Trượt vào cùng một chân. Như vậy là chúng ta đã có được một cánh hoa văn như thế này. Mình sẽ nhắc lại cho các bạn. 3 mũi trượt, 2 mũi trượt ở hai mũi đầu này và một mũi trượt vào cái chân mà chúng ta sẽ lên hoa văn. Sau đó các bạn thực hiện một cụm gồm 5 mũi bính trượt, 6 mũi bính trượt, 10 mũi bính trượt và ngược lại là 6 mũi bính trượt và 5 mũi bính trượt. Cái 10 là trung tâm này. Còn hai bên sẽ đối xứng nhau. 5 6 10, 6 5. Chúng ta sẽ được một cánh hoa như thế này. Rồi chúng ta sẽ thực hiện tiếp tục cụm số 2. Thực hiện 2 mũi trượt vào hai chân này. Tiếp tục một mũi trượt vào chân thứ ba, cũng là chân chúng ta làm hoa văn. Tiến hành lên 5 bính. Rồi trượt vào đây, vào cùng cái chân này. Tiếp theo lên 6 bính. Trượt vào cùng chân. Tiếp theo lên 10 bính. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trượt vào cùng chân. Tiếp theo làm ngược lại. Lên 6 bính. Trượt vào cùng một chân. Cuối cùng là lên 5 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Trượt vào cùng chân. Đây, như vậy là chúng ta đã hoàn thành được cánh số 2. Ở cánh số 3 các bạn thực hiện tương tự. Và các bạn thực hiện tương tự đến hết vòng. Một cụm như thế này chúng ta sẽ được 8 cánh. Mình đã thực hiện 2 cánh rồi này, các bạn thực hiện 6 cánh còn lại tương tự. Hoàn toàn tương tự nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cánh thứ 8. Để khép lại vòng, các bạn tiến hành một mũi trượt vào vị trí tiếp theo này. Mũi trượt và chúng ta chốt hàng luôn. Ta dùng kim khâu lên để giấu những đoạn len thừa này. Thế này là chúng ta đã hoàn thành được một cái hoa tiết. Các bạn sẽ tiến hành làm dây treo cho hoa. Đầu tiên các bạn thắt giúp cho mình một nút như thế này. Gài vào dây này 30 bính. Chúng ta sẽ cột cái dây bính này vào cái đỉnh của cái hoa. Và đây là thành phẩm sau khi chúng ta đã hoàn thành.
Thì khi mà hoàn thành thì nó sẽ hơi bị cong vây như thế này. Thì mình sẽ dùng keo sữa để định hình các cánh hoa. Mình sẽ đưa cái keo sữa này lên cái bề mặt hoa. Sau đó các bạn dùng cọ để quét đều cái keo này ra. Sau khi phủ keo xong, các bạn đợi từ 5 tới 10 phút để cho keo khô. Ta-da! Và thế là chúng ta đã hoàn thành rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn có những thành phẩm thật đẹp. Xin chào!